Ông bà ta ngày xưa có câu, con vua thì được làm vua, quả là không sai phải không các bạn? Nếu các bạn có bố mẹ là những đại gia giàu có bậc nhất Việt Nam, và tất nhiên, tương lai bạn sẽ được kế thừa khối tài sản khổng lồ này, tựa như những thiếu gia Việt chúng ta. Tuy ở tuổi đời còn khá trẻ, nhưng họ đã nắm giữ trong tay khối tài sản triệu đô nhờ có gia đình làm chỗ dựa. Khi thế giới hôm nay nhắc đến các thiếu gia Việt, thì các bạn đang nghĩ đến ai? Trung Tín, Philip Nguyễn hay Đỗ Bình Dương? Để có câu trả lời, chúng ta hãy cùng nhau xem video 7 triết gia Việt Nam thừa kế tài sản khủng nhất, ai cũng mơ ước. Chắc chắn sau khi xem xong, các bạn sẽ ước gì mình được như họ. 7 thiếu gia Việt Nam thừa kế tài sản khủng nhất, ai cũng mơ ước. Đỗ Quang Vinh. Trước tiên chúng ta hãy cùng tìm hiểu về anh chàng Đỗ Quang Vinh, con trai ông Đỗ Quang Hiển hay còn gọi là Bầu Hiển, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SHB và tập đoàn TNT, một trong những người giàu có nhất Việt Nam. Được xem là thiếu gia nghìn tỷ trong mơ của thiếu nữ, không chỉ đẹp trai, gia thế khủng mà tính cách khiêm nhường, giản dị đã giúp Đỗ Quang Vinh xây dựng hình ảnh khá tốt trong lòng nhiều người. Tốt nghiệp chuyên ngành tài chính tại Đại học Middlesex, Anh, rồi thực tập tại Hanabank. Có nhiều kinh nghiệm trong ngành ngân hàng, nhưng Vinh lại chọn tự lập, không phụ thuộc vào vị trí của cha ở ngân hàng để tiến thân. Anh đã bắt đầu sự nghiệp bằng kinh doanh thủy hải sản, đầu tư bất động sản. Sau đó, Vinh lại bất ngờ trở thành thành viên Hội đồng Quản trị của ngân hàng Mỹ California International Bank. Tuy là con đại gia, nhưng Đỗ Quang Vinh vẫn không hề ngần ngại di chuyển bằng xe máy, cuộc sống khá giản dị và chỉ xoay quanh công việc. Chàng trai trẻ này hiện đã gặt hái được khá nhiều thành công trên thương trường. Thật lợi hại đúng không nào? Thiếu gia Nguyễn Trung Tín. Một trong những thiếu gia thừa hưởng tài sản khổng lồ từ bố mẹ không thể không nhắc đến, đó chính là Nguyễn Trung Tín, chồng của thần tiên tỷ tỷ, hoa hậu Đặng Thu Thảo. Mặc dù giàu từ trong trứng, nhưng Trung Tín không phải là một thiếu gia ăn chơi trác tán, mà lại là một CEO 8X giỏi giang của Trung Thủy Group. Anh là một trong 30 gương mặt trẻ dưới 30 tuổi, được tạp chí Forbes Việt Nam vinh danh vào năm 2015. Năm 2016, cái tên Nguyễn Trung Tín khá nổi bật khi anh là CEO trẻ duy nhất có 45 phút trò chuyện cùng cựu tổng thống Mỹ Barack Obama tại Dreamplex khi ông ghé thăm thành phố Hồ Chí Minh trong chuyến công du đến Việt Nam. Sau khi trở thành CEO trẻ tuổi của tập đoàn Trung Thủy vào năm 2015, với tài năng và bề dỡ sẵn có, Nguyễn Trung Tín đã không ngừng mở rộng hoạt động kinh doanh của tập đoàn, đặc biệt là việc triển khai hàng loạt dự án bất động sản lớn, có thể kể đến như khu tổ hợp, văn phòng thương mại và nhà ở cho thuê Lancaster Hà Nội và Lancaster Sài Gòn, An Nam Spa ở quận 1, Cao ốc Mix áo dài 15 tầng tại quận 1, Lancaster Lincoln ở quận 4, Lancaster Legacy ở quận 4. Chắc hẳn vị thiếu gia này là thần tượng của không ít bạn có máu kinh doanh đâu nhỉ? Philip Nguyễn. Khi nhắc đến doanh nhân trẻ tuổi, Louis Nguyễn, thì thật thiếu sót nếu không nhắc đến Philip Nguyễn. Anh chính là em trai ruột của Louis Nguyễn, chồng ngọc nữ điện ảnh Tăng Thanh Hà. Philip Nguyễn sinh năm 1986, là con trai của ông Jonathan Hạnh Nguyễn, người sở hữu tập đoàn IPP, chuyên phân phối thương hiệu cao cấp như Burberry, Chanel, Versace, CK, Salvatore Ferragamo, rượu cao cấp Moet Hennessy. Với truyền thống kinh doanh và nền tảng tài chính sẵn có của gia đình, nên tất nhiên Philip Nguyễn cũng không phải dạng vừa. Anh cũng tài năng như anh trai của mình, là doanh nhân trẻ tuổi năng động ở hoạt động kinh doanh lẫn hoạt động xã hội. Anh thường xuyên tham gia các hoạt động hướng đến lợi ích cộng đồng. Là người trẻ tuổi, nhưng Philip Nguyễn đã nắm trong tay chuỗi cửa hàng đồ hiệu thời trang đắt tiền như Christian Dior, Chanel, Zara, Lancome. Anh hiện là đại diện lớn nhất của thương hiệu Nike tại Việt Nam. Đẹp trai, tài năng và gia thế khủng, Philip Nguyễn trở thành cái tên được các cô gái trẻ lấy làm hình mẫu. Tuy nhiên, vị thiếu gia này là hoa đã có chủ rồi nhé. Người yêu hiện tại của thiếu gia vua hàng hiệu chính là cô nàng hot girl, Linh Riêng xinh đẹp. Phan Thành. Đây là một cái tên chắc chắn không thể thiếu trong danh sách hôm nay. Phan Thành sinh ngày 7 tháng 4 năm 1989, là người thừa kế thứ nhất của đại gia Phan Quang Chất, ông chủ của trung tâm thương mại lớn Sài Gòn Square tại thành phố Hồ Chí Minh, cũng như đồng sở hữu các doanh nghiệp khủng như Sài Gòn Ford, công ty cổ phần vật tư Bến Thành, công ty du lịch Bến Thành Non Nước, công ty du lịch Huế, khách sạn Bông Sen, khách sạn Sài Gòn Ninh Chữ, cùng nhiều dự án bất động sản và thương mại khác khắp các thành phố lớn miền Đông Nam Bộ. Nhưng nhắc đến cái tên Phan Thành, người ta không chỉ nhắc đến thiếu gia siêu khủng, mà còn cả bộ sưu tập siêu xe có giá trị lên đến hàng trăm tỷ đồng đến từ thương hiệu Bentley,
Lexus, Ferrari đến Rolls-Royce Phantom, gần như không có loại xe hợp thời thượng nào mà Phan Thành không có. Điều này cũng khá dễ hiểu khi mà nguồn tài chính của Phan Thành đến từ các công ty của gia đình và công ty đứng tên anh không thể nào đong đếm được. Đặc biệt, thiếu gia Phan Thành cũng được biết đến với những mối tình duyên ồn ào cùng các bóng hồng như người đẹp Miyu, tiểu thư Primi Trương, Trương Minh Xuân Thảo, hot girl Thúy Vi. Đỗ Hoàng Minh, nickname Dennis Đỗ. Dennis Đỗ, tên thật là Đỗ Hoàng Minh, con trai cả của ông Đỗ Anh Dũng, chủ tịch tập đoàn Địa ốc Tân Hoàng Minh. Nếu bạn nào có chút quan tâm đến lĩnh vực bất động sản sẽ không lạ gì với thanh thế của gia đình họ Đỗ. Dennis Đỗ tốt nghiệp Đại học Sorbonne, đại học danh tiếng hàng đầu của Pháp năm 2011, chuyên ngành quản trị kinh doanh và tốt nghiệp MBA tại New York, Mỹ, chuyên ngành quản trị tài chính. Dennis Đỗ hiện đang đảm nhiệm vị trí giám đốc kinh doanh của tập đoàn Tân Hoàng Minh và là một trong những giám đốc thế hệ cuối 8X kinh doanh thành công nhất. Anh đã góp phần tăng doanh thu của tập đoàn lên đến hàng nghìn tỷ đồng. Ngoài công việc tại tập đoàn, Dennis Đỗ còn tham gia nhiều hoạt động kinh doanh và đầu tư riêng tại Singapore, Hàn Quốc và Hồng Kông. Không chỉ thu hút bằng vẻ ngoài nam tính, khuôn mặt điển trai, Dennis Đỗ còn khiến nhiều người choáng váng với gia sản khổng lồ và những bộ sưu tập tiền tỷ của mình, từ đồng hồ đến siêu xe và cả những chuyến du lịch sang chảnh bằng chuyên cơ riêng, khiến nhiều người tròn mắt ngưỡng mộ. Nổi tiếng, đẹp trai và là người thừa kế của một tập đoàn nghìn tỷ, nhưng Đỗ Hoàng Minh khá kín tiếng trong chuyện tình cảm. Người hâm mộ chỉ biết đến giờ chàng thiếu gia này vẫn chưa kết hôn, trong khi đó em trai Đỗ Hoàng Việt của anh đã yên bề gia thất. Đỗ Bình Dương. Thiếu gia có vẻ ngoài nam tính, điển trai này đã thu quyền sở hữu của siêu mẫu chiên X, Ngọc Thạch. Anh từng là niềm ngưỡng mộ của các bạn trẻ một thời khi là một tay chơi siêu xe có hạn, không kém gì anh bạn Cường Đô La. Trong giới chơi xe Hà Nội, không ai không biết đến cái tên Đỗ Bình Dương. Anh cũng thường xuyên góp mặt trong các lễ hội siêu xe có tiếng tại Việt Nam. Tất nhiên, nếu bạn biết đến gia thế của Dương Con, bạn sẽ không còn lạ gì với những thú vui xa xỉ của anh. Đỗ Bình Dương chính là người thừa kế của ông Đỗ Văn Bình, người từng gây rúng động làng chứng khoán khi âm thầm mua hơn 15,4 triệu cổ phiếu SJS, công ty cổ phần đầu tư phát triển đô thị và khu công nghiệp Sông Đà Sudico. Nằm trong top 30 người giàu nhất trên thị trường chứng khoán Việt Nam lúc bấy giờ, trong của Ngọc Thạch tuy nổi danh là một thiếu gia, nhưng anh cũng đang làm giám đốc marketing tại công ty của gia đình. Còn trẻ tuổi, nhưng Đỗ Bình Dương được nhận xét khá điềm đạm, chín chắn, đặc biệt đã có không ít thành công trong lĩnh vực kinh doanh và được biết tới như một doanh nhân trẻ. Đúng là vừa giàu vừa giỏi phải không các bạn? Trần Hùng Huy. Cuối cùng trong danh sách này là vị chủ tịch soái ca đúng nghĩa Trần Hùng Huy. Anh sinh năm 1978 trong một gia đình có truyền thống làm ngân hàng và được giới tài chính xếp vào dạng con nhà nòi. Bố Trần Hùng Huy là ông Trần Mộng Hùng, một trong những người sáng lập và giữ chức chủ tịch ACB trong một thời gian dài. Con mẹ là bà Đặng Thu Thủy, cũng làm việc tại ACB từ khi nhà băng mới thành lập và nắm nhiều chức vụ quan trọng. Trần Hùng Huy được xem là lãnh đạo trẻ nhất từng có của ngân hàng ACB. Anh giữ vị trí trọng yếu này khi chỉ vừa bước sang tuổi 34 sau khi tiếp nhận chức vụ từ cha mình. Tuy là phú nhị đại, nhưng Trần Hùng Huy không hề sống dựa vào tài sản gia đình mà đi lên từ chính khả năng của mình. Anh đã nhận học vị tiến sĩ quản trị kinh doanh tại Mỹ vào năm 2011, sau đó bắt đầu làm việc tại ACB với vị trí giám đốc marketing và thăng tiến dần chỉ sau một vài năm. Có đời tư khá kiến tiếng, trong mắt nhiều người, Trần Hùng Huy được mệnh danh là chủ tịch nhà người ta bởi sự chịu chơi và thân thiện với nhân viên. Giờ đây, tên tuổi của Trần Hùng Huy gắn liền với sự phát triển của ACB. Bạn nào là fan của chủ tịch soái ca này thì điểm danh đi nào. Sau khi xem video, anh chàng thiếu gia nào làm bạn ngưỡng mộ nhất? Ngoài sự giàu có thì điều gì làm bạn ấn tượng ở họ? Nếu bạn còn biết vị thiếu gia Việt Nam nào thừa kế tài sản khủng, bạn hãy comment ngay bên dưới cho mọi người tham khảo nhé! Hãy like và share video cũng như đăng ký kênh để là người đầu tiên được xem những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!